Các bạn đã nghe thấy tiếng âm thanh nè. Như đó là tiếng sóng, tiếng gió. Ở đây có một cái nút bật này, sẽ khi nào bật qua đây á, thì sẽ nghe được. Bơ bấm nó ngược qua đây là sẽ nghe được. Rồi trang đầu tiên nè, tiếng sáo diều. Bơ bật tiếng sáo diều đi. Mùa hè anh Bi được mẹ cho về quê ngoại chơi. Đâu? Đi nè. Anh Bi rảnh rồi, anh Bi á. Đúng rồi, anh Bi nhà mình nè, được cho về quê ngoại chơi. Đố Bơ biết là cái con vật nào đang nấp ở trong này. Có một con trâu, buffalo, con trâu nhé. Ở đây là cánh đồng, field, cánh đồng. Nhưng mà anh Bi á, dặn như là anh Bi của anh Quang đó. Anh Bi của anh Quang, Bi là mũ này. Đây là bác Hà hả? Không phải hả? Đây là mẹ anh Bi. Rồi ở đây có một con diều rất là đẹp luôn. Không phải là mẹ anh Bi mà cái trang này là giả bộ phải dạ? Không phải là mẹ đâu. Diều thì có gió thì nó mới bay được đúng không? Đâu? Sáo diều nè, kite flew. Tiếng gió, gió là wind. Rồi Bơ bật gió đi. Rồi tiếng gió này. Đó, gió nổi lên thì diều sẽ bay. Gió nổi lên là diều bay lên trời cao. Đẹp quá hả Bơ nha. Rồi tắt đây, mình sẽ qua Bơ sẽ lật cái trang tiếp theo cho các bạn coi. Đây trang này lật đây. Âm thanh tuyệt diệu của mùa hè. Mùa hè thì có con ve sầu này Bơ này. Ve sầu nó bao ở trên cây này. Ve sầu là cicada. Bật tiếng con ve sầu đi. Đúng không? Rồi ngoài ra ở đây còn có ong nữa, bee. Rồi Bơ bật tiếng ong. Tiếng ong nữa nào. Bật cái này thử coi nè. Đó, tiếng ong á. Đó, ong đang bay. Tiếng ve sầu. Chắc không? Ong đúng không? Mèo nè. Mèo nữa nè. Có mèo nữa hả? Để con bật con mèo đã. Không, cái đây là trang thứ 3. Đây. Trang này sẽ là trang thứ 3. Đây. Trang thứ 3 sẽ nói về trời mưa. Rain. Trời mưa thì có gì? Có sấm sét. Đó. Thunder. Sấm sét. Bỗng nhiên mây đen kéo đến, báo hiệu trời sắp mưa. Bi đành phải ngồi ở thềm nhà ngắm nhìn mưa rơi, thầm mong mưa mau tạnh để còn được ra ngoài chơi. Rồi Bơ làm tiếng sấm sét mưa. Trời mưa thì có ếch nữa đúng không? Đâu? Bơ làm tiếng ếch. Ếch ợp. Bơ tự Bơ làm luôn. Chị hình tân quá hả? Rồi nè. Này, hình vuông hả? Rồi mình sẽ lật qua trang tiếp theo. Bơ lật cái con. Không lộn rồi, lật cái hướng này. Rồi buổi chiều mưa đã tạnh. Bơ ông ngoại dẫn Bi ra suối câu cá. Bi cảm thấy rất là thú vị. Dòng suối là stream. Bơ ở dưới đây có con gì đó? Bà. Đây là con bê con. Con bê con. Cat. Bê con. Con bê mẹ đâu rồi? Bê mẹ con bận trâu hồi nãy đó. Rồi Bơ bật tiếng của con kiểu dòng suối như đây. Nghe không? Tiếp lại nghe tiếng dòng suối này. Dòng suối này có cá này. Đây ở đây có gì này? Ở chỗ này có cái gì? Đấy, con cá. Fish. Nghe tiếng con cá rồi là gì đây? Không, cái này chứ, cái này này. Đó, tiếng dòng suối đang chảy đó. Rồi Bơ lật ra trang tiếp theo coi thử là cái gì nè. Rồi
Buổi tối đêm khuya, Bi lại ra ngoài hè hóng mát, lắng nghe tiếng kêu vui tai của những loài côn trùng hoạt động về đêm. Con ếch này. Những loài côn trùng hoạt động về đêm nè, ví dụ như con dế nè, con ếch nè. Đúng không? Này cái ếch nè. Ếch kêu ọp ọp không? Bơ bấm rồi, bơ bấm rồi. Tiếng gì đó? Đúng không? Tiếng con dế. Con ếch rồi một cái Đó. Rồi bơ bấm lần nữa. Tiếng ếch ợp đó. Mỗi lần mình bấm nó sẽ có thay đổi âm thanh khác nhau. Một ngày trôi qua thật là nhanh. Lát nữa Bi sẽ đi ngủ sớm để ngày mai tiếp tục khám phá thêm nhiều điều mới mẻ nữa. Rồi câu chuyện của anh Bi đi về thăm quê và của âm thanh của thiên nhiên đã kết thúc rồi. Mình sẽ đi đọc quyển sách khác nha.